Phở là một món ăn đã trở thành thương hiệu ẩm thực của Việt Nam. Có thể không ngoa nếu nói rằng nhiều người nước ngoài đã biết đến Việt Nam qua phở. Phở hôm nay không chỉ hiện diện khắp mọi miền đất nước mà còn có mặt ở nhiều thành phố lớn trên thế giới. Vậy phở có gì đặc biệt? Nhiều người Việt Nam từ nước ngoài trở về, khi đặt chân xuống sân bay Nội Bài, việc đầu tiên là tìm để ăn một bát phở. Nhưng cũng có người được mệnh danh là sành ăn, thì lại không thể ăn hết một bát, mặc dù đã đi mỏi chân qua các hiệu phở ở Hà Nội. Họ nói rằng hương vị của phở không còn nữa, nó không giống ngày xưa. Vậy hương vị xưa của phở thế nào mà đã làm mê hoặc nhiều thế hệ thực khách đến như thế? Chúng ta hãy cùng đi tìm hương vị một thời của phở. Nguồn gốc của phở đã được nhiều nhà nghiên cứu yêu thích món ăn này đưa ra. Các giả thuyết rất khác nhau, như từ phở được mượn từ cụm từ chỉ món ăn của Pháp, pot-au-feu, đưa vào Việt Nam trong giai đoạn người Pháp chiếm đóng. Hay như phở là trong từ phấn của ngưu nhục phấn, một món ăn ở Quảng Đông Trung Quốc bởi chất liệu bánh cùng làm bằng bột gạo. Nhưng tất cả những giả thiết đó xem ra đều chỉ là giả thuyết. Mà nguồn gốc của phở là ở Việt Nam, do người Việt Nam với những cung cách sáng tạo riêng mà thành. Điều này đã được nhiều người đồng tình đón nhận. Chúng tôi xin trích đọc đoạn văn trong cuốn Hà Nội 36 phố phường của nhà văn Thạch Lam. Phở là một thứ quà đặc biệt của Hà Nội. Không phải chỉ riêng Hà Nội mới có, nhưng chính là vì chỉ ở Hà Nội mới ngon. Phở ngon phải là phở cổ điển nấu bằng thịt bò, nước dùng trong và ngọt, bánh dẻo mà không nát, thịt mỡ gầu giòn chứ không dai, chanh ớt với hành tây đủ cả, rau thơm tươi, hồ tiêu bắc, giọt chanh cốm gắt, lại điểm thêm một ít cà cuống, thoảng nhẹ như một nghi ngờ. Vào thời những năm 1940, phở đã rất phổ biến ở Hà Nội. Đó là thứ quà ăn suốt ngày của tất cả các hạng người, nhất là công chức và thợ thuyền. Người ta ăn phở sáng, ăn phở trưa và ăn phở tối. Phở đã đồng hành với cuộc sống thăng trầm của người dân trên đất Hà Thành suốt hơn 100 năm qua. Rồi cùng thời gian và những đẩy đưa của thời cuộc, phở đã đi đến nhiều vùng miền. Từ nơi làng xã hay chốn thị thành, tại quê hương hay theo chân người dân Việt đi khắp năm châu. Những lúc khó khăn thiếu thốn, khi xã hội có nhiều biến động, cũng như lúc ấm no thanh bình, phở vẫn luôn hiện hữu trong cuộc sống hàng ngày, vẫn được nhiều lớp người, dù là nam phụ lão ấu, đều ưa dùng, thậm chí còn là món khoái khẩu của nhiều thực khách. Phở đã được coi là món ăn ưa thích đến vậy. Và để làm nên một bát phở ngon thật không đơn giản. Nó hội tụ rất nhiều các yếu tố, nhưng hương vị truyền thống, độc đáo, không thể trộn lẫn của phở Hà Thành, đó là sá sùng. Một loại trùng thuộc họ giun đốt, có tên quốc tế là Stimpulculodi. Theo nhiều nguồn tài liệu ghi lại, thì sá sùng ngon nhất là loại sá sùng được khai thác từ các đảo Cồn Cát thuộc Quan Lạn, Vân Đồn, Quảng Ninh, cách đất liền 70 km. Việc bắt sá sùng ở đây cũng là một câu chuyện ít người biết đến. Những người thợ chuyên bắt sá sùng ngồi đợi đợt nước dòng cuối cùng rút xuống, làm lộ ra bãi cát rộng vài cây số, là mọi người tràn xuống. Mỗi người cầm một chiếc mai to, được thiết kế riêng cho công việc này. Họ dò dẫm đi trên cát, mắt chăm chú nhìn xuống. Khi phát hiện có sá sùng, họ nhanh chóng thụt lưỡi mai xuống, dùng toàn bộ sức mạnh của cánh tay, thậm chí đu cả người để đẩy nó lên trên mặt cát. Chính con sá sùng này, với bao công sức nhọc nhằn của người dân nơi đây, đã góp phần làm nên hương vị phở riêng của Hà Thành. Cửa hàng tôi lúc nào cũng phải có sá sùng, là vì cái sá sùng ấy là nó rất là thơm và nó là làm cho cái nước nó ngọt. Cái con sá sùng thì người ta còn gọi có một cái tên khác là con đỉa biển, và nó hầu như nó là một cái đặc sản của miền biển. Và bây giờ khi nhiều người, tôi thấy nhiều người ta không cho, nhưng riêng cửa hàng tôi thì lúc nào cũng phải có. Cửa hàng nhà tôi không có một cái phụ gia gì về để làm cho thơm nước phở, mà
tất cả là đều gọi là sá sùng này, rồi là thảo quả này, hay là quế hồi. Những ai đã từng sống ở Hà Nội trước năm 1954 chắc đều dễ dàng nhận ra bức hình này. Vâng, đó là một phần cuộc sống đã trở nên quen thuộc với người dân Hà Thành những năm đầu thế kỷ 20. Từ bức ảnh tư liệu này, chúng ta hãy cùng tìm hiểu điều gì đã làm nên tên gọi một thứ quà dong mang tên phở gánh. Đây là đằng trước, đây là để thớt và để chỗ thái thịt, đây là xếp bát. Đấy, còn đây là cái ngăn kéo đây đựng tiền, dưới này đựng thịt và đựng bánh. Thì dưới này thì đựng các cái rau hành thơm. Thế đây là bên đằng sau. Bên đằng sau thì là để cái thùng nước canh vào đây. Nhưng ở dưới này là cái bếp kiềng để mà đun bếp thổi. Nhiều thập kỷ trước, sá sùng đã được phổ biến trong các hàng phở. Sá sùng có hàm lượng dinh dưỡng cao và còn tạo nên mùi hương đặc trưng cho món phở. Để nấu phở, người bán phở ngày xưa dậy từ 3-4 giờ sáng, cho xương bò, tôm he, sá sùng khô và nồi hầm khoảng 2 tiếng. Khi chất bổ từ con sá sùng tan hết vào nước, thì người làm phở vớt hết bọt đi để cho nước dùng thật trong. Chính cái vị thơm ngọt, giàu axit amin của nước phở này đã ngấm vào miệng lưỡi của bao thế hệ người Hà Nội. Phở hôm nay đã khác phở xưa nhiều lắm. Vẫn là bánh phở trắng và dẻo, vẫn là thịt bò mềm và tươi, vẫn có màu xanh của những cọng hành, màu đỏ của ớt, vẫn có mùi thơm của thảo quả, nhưng không có sá sùng. Phở đã mất đi cái ngọt thanh, ngọt đậm, mà thay vào đó là cái ngọt của mì chính, của nhiều thành phần hương vị khác, kể cả những hương vị của ẩm thực nước ngoài. Thế nên, mấy ai còn nhớ đến hương vị ngày xưa, bởi họ đã quen dần với cái thiếu, và cái thiếu đó lâu ngày bỗng trở thành quen thuộc. Khi nói về ăn, cố nhà văn Nguyễn Tuân làm cho ta có cảm tưởng đó không chỉ thuần túy là một miếng ngon. Nó còn là một miếng đẹp, miếng tinh thần, khiến ta phải đối xử với nó một cách có văn hóa. Nghĩa là ăn cũng phải theo đúng phép tắc, lễ nghi, kiểu cách. Tức là ông đã cố tình nâng lên tầm quan trọng, thiêng liêng những thứ vốn bị coi là phàm tục, tầm thường. Vậy là bậc thầy văn chương ấy đã coi cái sự ăn cũng như một thú chơi nhàn tản, như muôn vàn các thú khác của người quân tử mà ông đã thuật lại trong tập truyện Vang bóng một thời. Hành trình xuyên thế kỷ của phở đã được các bậc trưởng lão làng phở đúc kết như sau. Giai đoạn đầu những năm 1908-1930 xuất hiện và định hình món phở. Năm 1930 đến 1954, phở phát triển và đạt đến cực thịnh. Giai đoạn từ 1954 đến 2000 ghi nhận một thời kỳ đầy biến động, mang lại cho phở diện mạo đa sắc. Bước sang thế kỷ 21, có thể coi như phở đã chính thức đánh dấu thời kỳ hòa nhập, toàn cầu hóa, công nghiệp hóa phở. Từ khi xuất hiện và cho đến mai sau, chắc chắn phở vẫn chiếm một vị trí quan trọng trong thực đơn của người Hà Nội. Phở vừa là một món ăn bình dân, vừa là món đặc sản của người Hà Nội đối với du khách quốc tế. Nó mang đậm hương vị duyên riêng mà những người con trên đất Hà Thành đã tạo nên, góp phần không nhỏ vào sự nổi tiếng chung của ẩm thực Việt Nam trong lòng bạn bè quốc tế.